Nhà anh cách nhà em bởi một bờ dậu rào thưa, bốn mùa phơi nắng gió và có những hoàng hôn. Anh ngồi bên gác trọ nhìn trộm sang em đang phơi tóc ở vuông rào. Mây tóc người thương như tơ liễu xanh màu, anh thầm ước cho hoàng hôn xuống chậm, cho bóng chiều tô đậm mắt em hơn. Anh chỉ nhìn em mà không một lời thăm hỏi, em ngỡ ngàng nhìn gió đuổi mây sao. Nhà của em trước ngõ nở đầy hoa, căn gác trọ của anh thì